Chùa Thiếu Lâm, nơi sinh sống của những tăng nhân thời xưa. Những người bảo vệ đầy kiêu hãnh của một truyền thống đã kéo dài 1000 năm cho đến tận ngày nay. Ngày nay, một thế hệ mới đang thiết lập lại Chùa Thiếu Lâm. Khi những hòa thượng đón nhận một thử thách không giống ai, đó là làm kinh doanh trong thế kỷ 21. Thiếu Lâm tự, truyền thống và hiện đại. Những hòa thượng của chùa Thiếu Lâm trong suốt hơn 1000 năm, họ bảo vệ cho những hoàng đế Trung Hoa và bảo vệ đất nước bằng những kỹ năng chiến đấu đáng kinh ngạc của họ. Một di sản hùng mạnh. Và cần phải cố gắng rất nhiều mới trở thành một phần của nó nếu bạn chỉ mới 10 tuổi. Chùa Thiếu Lâm ẩn mình trên ngọn núi Tung Sơn, 846 km về phía tây nam của Bắc Kinh. Và cách xa quê nhà của Trịnh Châu tới hàng ngàn cây số. Cuộc sống ở Thiếu Lâm là một sự thay đổi lớn đối với những cậu bé này. Và Trịnh Châu vẫn đang cố gắng hòa nhập. Lúc cháu mới tới đây, cháu rất nhớ nhà. Ngày nào cháu cũng khóc. Sau một thời gian thì cháu cũng quen. Cháu có rất nhiều bạn ở lớp võ thuật. Họ đối xử với cháu như một đứa em trai bé nhỏ. Một trong những người anh của Trịnh Châu tại chùa là chàng trai 18 tuổi Châu Chí Bình. Cậu đã ở đây được 6 năm rồi, và cậu có kế hoạch của riêng mình để vào được đội lưu diễn. Sở trường của Chí Bình là thiết bố sam. Để thành thạo bộ môn này, một hòa thượng phải luyện tập để có thể vượt qua sự đau đớn trên một phần cơ thể nhất định. Và Chí Bình đã chọn phần đầu của cậu. Lúc đầu việc tập luyện rất khó khăn. Mỗi buổi tập, chúng tôi phải trồng cây chuối bằng đầu trong ít nhất nửa tiếng. Động tác này rất đau. Đau đến muốn khóc. Nhưng tôi không muốn sư phụ nhìn thấy. Thế nên tôi khóc trên giường vào buổi đêm. Chí Bình chịu đựng sự đau đớn trong suốt 2 năm tập luyện vất vả, hy vọng rằng luyện thành thiết bố sam sẽ giúp cậu ấy chiến thắng trong cuộc thi và lọt vào được đội biểu diễn. Và cố gắng hoàn thành sứ mệnh Thiếu Lâm của mình bằng cách đi sâu vào truyền thống của Cung Phu. Tôi muốn đi khắp thế giới biểu diễn.
và giúp cho chùa Thiếu Lâm nổi tiếng hơn nữa. Nhưng một người bạn khác của Trịnh Châu, Đông Đông, hy vọng cậu ấy sẽ trở thành một ngôi sao bằng cách làm một điều mà chưa ai từng làm trước đó. Tài năng phi thường của Đông Đông đã cho cậu một vị trí trong đội lưu diễn vô cùng đặc biệt. Lần đầu tiên trong suốt hơn 1.000 năm, những hòa thượng Thiếu Lâm đang học những động tác do những người ngoại đạo tạo ra. Những người ngoại đạo phương Tây. Nhà biên đạo người Bỉ Sidi Chekhov và nhạc sĩ người Ba Lan Simon Broska đã làm việc tại đây 2 tháng để dàn dựng một tiết mục biểu diễn theo phong cách Thiếu Lâm hoàn toàn mới, phục vụ cho một trong những buổi biểu diễn những điệu nhảy lừng danh nhất trên thế giới ở London. Một phần của tiết mục là võ thuật Thiếu Lâm, một phần là nghệ thuật nhảy trình diễn. Nhưng nó hoàn toàn lạ lẫm đối với những người hòa thượng này. Đây là một tiết mục rất khó đối với họ, vì thường họ chỉ quen biểu diễn một hay vài cảnh rồi cảm ơn và đi ra. Còn giờ họ phải liên tục chuyển động cho đến khi kiệt sức. Cứ như thể ý tưởng về việc kết hợp giữa những điệu nhảy và võ thuật còn chưa đủ mới lạ. CD vừa quyết định giới thiệu những đạo cụ mới. 21 chiếc hộp vô cùng lớn. Với 21 chiếc hộp, bạn có thể dựng lên vô số hình. Bạn có thể dựng ngôi chùa nghĩa địa, vườn thú với những cái chuồng. Có rất nhiều cách để thể hiện. Trong khi còn đang gắng sức với đạo cụ mới, những vũ công hòa thượng này có lẽ đã quên rằng chỉ còn 2 tháng nữa, trước khi họ phải biểu diễn tiết mục chưa từng có này trước những khán giả khó tính nhất thế giới. Và trước khi đến London, họ còn phải làm hài lòng một ban giám khảo còn khó tính hơn nhiều. Phương trưởng chùa Thiếu Lâm, Hòa thượng Thích Vĩnh Tín, có vẻ ngoài giống như mọi hòa thượng Phật giáo khác, đặc biệt là sáng ngày hôm nay. Khi ông chủ trì nghi lễ linh thiêng nhất của Thiếu Lâm, hàng năm vào tháng 3, Thiếu Lâm tưởng niệm những vị trụ trì đã viên tịch. Ở phía tây của Thiếu Lâm tự có một khu 200 tòa tháp đá. Mỗi tòa tháp là một đài tưởng niệm cho một vị trụ trì. Người tiền nhiệm của ông, Hòa thượng Thạch Vĩnh Tâm, qua đời năm 2007. Tòa tháp của phương trượng Thạch Vĩnh Tâm được khắc hình ảnh của những thay đổi mà ông chứng kiến trong cuộc đời mình. Máy bay, máy tính, máy quay và những biểu tượng của thế giới hiện đại. Nhưng đối với Thích Vĩnh Tín, đối diện với những thay đổi chỉ là một phần công việc hàng ngày của ông. Vị phương trượng này quyết tâm đưa Thiếu Lâm tự cùng với Trung Quốc chạy đua vào thế kỷ 21. Hàng ngày từ buổi bình minh đến lúc chiều tà, Thiếu Lâm tự chuyển mình từ một ngôi chùa Phật giáo trở thành một vùng đất Phật giáo.
Nơi đây đã trở thành một trong những địa điểm du lịch hàng đầu Trung Quốc. Với 100 nhân dân tệ, khoảng 15 đô la Mỹ, du khách được phép vào tham quan di vật thiêng liêng nhất bên trong chùa. Và nếu họ sẵn sàng chi nhiều tiền hơn, họ có thể mang về nhà vài món đồ linh thiêng. Cơ hội được xem những hòa thượng tập luyện võ công khiến cho ngôi chùa ngày nào cũng chật ních người. Là một nhà khởi xướng cải cách chùa Thiếu Lâm, phương trượng Thích Vĩnh Tín cần phải gánh vác nhiều hơn là một thủ lĩnh tôn giáo đơn thuần. Giờ đây, ông cũng là một giám đốc quản lý thương hiệu, chăm sóc cho một trong những thương hiệu không xuất khẩu nổi tiếng nhất Trung Quốc, tập đoàn Thiếu Lâm Tự. Đây là một công ty có số vốn lên tới hàng triệu đô la với danh sách đầu tư và tài sản dài dằng dặc. Các lĩnh vực kinh doanh của Thiếu Lâm Tự là truyền thông, du lịch và chăm sóc sức khỏe. Và thương hiệu Thiếu Lâm Tự đã vươn ra toàn cầu, hợp tác với những ngôi chùa và trường võ thuật tại Mỹ và châu Âu. Tại trụ sở công ty, những nhân viên thiết kế web và giám đốc kinh doanh nhận sự chỉ đạo từ giám đốc điều hành. Mặc dù cũng cạo đầu và đeo tràng hạt, Thích Vĩnh Tín không hề giống với bất kỳ vị phương trượng Thiếu Lâm nào khác. Và tên tuổi lừng danh mới trên toàn thế giới này luôn đem đến rất nhiều những lời khen và cả những lời chỉ trích. Và cũng có rất nhiều người làm theo ông. Tại thành phố láng giềng Đông Phong, luôn có hàng nghìn học viên ủng hộ nền kinh tế võ thuật. Trường võ thuật lớn nhất Đông Phong có 2 khu học xá với 25.000 học viên. Tất cả các trường học hoàn toàn do các thầy dạy võ lâm tận tâm đảm nhiệm. Tấm biển bên ngoài đề Thiếu Lâm Tự, nhưng tòa nhà đồ sộ kiểu phương Tây lại gợi lên một điều hoàn toàn khác. Những cậu bé này đang học ủ xu, một phiên bản thể thao của công phu Thiếu Lâm. Những hòa thượng Thiếu Lâm không thi đấu, nhưng những học viên ủ xu thì có. Họ có thể giành được những giải thưởng, nhưng chúng không phải cái đích thực sự. Chỉ có học viên tốt nghiệp môn ủ xu xuất sắc nhất mới có thể hy vọng giành được một vị trí trong đội biểu diễn của chùa Thiếu Lâm. Điều tốt nhất mà hầu hết trong số hàng nghìn học viên này có thể hy vọng là công việc vệ sĩ hay cảnh sát. Thậm chí, tại chùa Thiếu Lâm, những học viên không lọt vào được đội lưu diễn còn phải đối mặt với một tương lai khó khăn hơn nhiều. Làm giáo viên võ thuật tại trường học ủ xu hay làm vệ sĩ tư, đó là lý do tại sao ý kiến của người đàn ông này thực sự quan trọng. Dương Đào là thầy giáo phụ trách những hòa thượng học võ thuật tại chùa. Anh quyết định ai là người có đủ khả năng để tham gia đội biểu diễn Thiếu Lâm. Và anh không phải là một người dễ để gây ấn tượng. Ở Trung Quốc có câu tục ngữ, không thầy đố mày làm nên.
Con đường duy nhất cho họ đến với thành công trong tương lai, đó là chúng tôi có nghiêm khắc hay không. Chỉ trong vài ngày nữa, Dương Đào và những hòa thượng lớn tuổi khác sẽ chọn ra đội lưu diễn của năm nay. Tất cả những học viên đều biết rằng kỷ luật là mấu chốt dẫn đến thành công. Dưới sự hướng dẫn của thầy Dương Phụ, Chí Bình và bạn bè hàng ngày không ngừng luyện tập võ thuật với hy vọng sẽ trở thành ngôi sao. Sự điều hòa giữa sức mạnh và sức chịu đựng đã vượt lên những tiêu chuẩn thông thường. Những học viên này có thể tập trung năng lượng của cơ thể, hay còn gọi là khí công, để tạo thành một nội lực mạnh mẽ. Trải qua hàng thế kỷ, dưới sức mạnh của mình, họ đã tạo nên những vết lõm trên mặt sàn của ngôi chùa. Chỉ có sự giao hòa hoàn hảo giữa thể xác và tinh thần mới có thể tạo ra loại sức mạnh đó. Đó là điều mà những học viên triển vọng hiểu rất rõ. Để đón chào những ngày trọng đại sắp tới gần, họ phải thể hiện sự thành tâm của mình đối với di sản Phật giáo Thiếu Lâm theo một cách mới. Chí Bình và vài người bạn hành trình đến nơi khởi nguồn của võ công Thiếu Lâm, trên đỉnh núi Tung Sơn. Theo truyền thuyết, một vị Phật tên là Bồ Đề Đạt Ma hay Đạt Ma đã tu trong một hang động nằm phía trên ngôi chùa trong suốt 9 năm. Tạo nên truyền thuyết nổi tiếng khắp thế giới, Thiền Tông theo tiếng Hán và Zen theo tiếng Nhật. Nếu chuyện đó là có thật, Đạt Ma hẳn đã thường xuyên phải trải qua sự đau đớn vì phải ròng rã ngồi tu luyện. Đó là lý do tại sao truyền thuyết nói rằng ông đã sáng tạo ra một chuỗi những động tác cơ thể để giúp giải phóng sức mạnh. Những động tác đó đã được phát triển thành võ thuật. Ngày nay, võ công Thiếu Lâm có hơn 700 động tác. Bạn không thể làm được những điều này trừ phi tâm trí bạn đã làm chủ được nó. Thậm chí ở Thiếu Lâm ngày nay sẽ không thể có thành công nếu không có lòng trung thành với tôn giáo. Hôm nay, Trịnh Châu sẽ được chỉ dạy về tôn giáo từ một trong những hòa thượng lớn tuổi nhất chùa. Hòa thượng Thích Vương Văn, năm nay 60 tuổi, đã cống hiến gần hết cuộc đời mình cho Thiếu Lâm tự. Còn học võ thuật cũng như tu hành, con cần phải kết hợp thiền với võ thuật.
Thiền là gì vậy thưa Thầy? Thiền ở khắp mọi nơi. Thiền xuất hiện khi con nằm, khi con đứng, khi con đi và khi con ngồi. Nghe nó khá hoang đường, nhưng cũng đầy ý nghĩa. Trịnh Châu chăm chú lắng nghe và cố gắng hết sức để thực hành nguyên lý thiền như một phần trong quá trình rèn luyện võ công của mình. Nhưng cậu và những người bạn của mình không đến đây chỉ để trở thành những hòa thượng Phật giáo. Đi nào, tóm lấy nó. Con đường đến Thiếu Lâm có thể cổ kính và thiêng liêng, nhưng ngày nay Hollywood là một nhà tuyển dụng ấn tượng. Những học viên triển vọng như Trịnh Châu đều mơ ước trở thành một siêu sao trên võ thuật. Siêu sao võ thuật yêu thích của cháu trên phim là Thành Long. Cháu xem rất nhiều phim của bác ấy. Chiến tranh và loạn lạc trong thế kỷ 20 tại Trung Quốc suýt chút nữa đã phá hủy hoàn toàn Thiếu Lâm tự. Qua hàng thế kỷ, công phu Thiếu Lâm tự đã luôn là một lá chắn mạnh mẽ chống lại mọi kẻ thù, nhưng sức người không thể chống lại được súng máy và pháo. Vào những năm 1920, các nước thực dân đế quốc lao vào xâu xé Trung Quốc và Thiếu Lâm trở thành một nạn nhân của chiến tranh. Năm 1928, một kẻ nham hiểm đã phóng hỏa, đốt trụi những gian chính của ngôi chùa, tàn phá biểu tượng của Phật giáo và sách kinh Phật, khiến cho một truyền thống hàng nghìn năm chỉ còn là một đống đổ nát. Khi Thích Vương Văn bắt đầu cuộc sống của một tiểu hòa thượng ở Thiếu Lâm tự, ở đó chỉ còn lại 15 hòa thượng. Đó là thời điểm mà ông còn nhớ mãi. Khi tôi mới đến đây, tôi phải dọn dẹp lại tất cả. Mọi thứ đều bị phá hủy. Đó là một thời kỳ đau đớn. Tất cả chúng tôi đều khóc. Dường như Thiếu Lâm tự đã được định mệnh an bài. Và sau đó, vào những năm 1980, số mệnh đó đã thay đổi. Từ những năm 1980, nền kinh tế bùng nổ của Trung Quốc và niềm đam mê phim võ thuật trên khắp thế giới đã vực Thiếu Lâm dậy khỏi đống tro tàn và đưa huyền thoại vào thế kỷ 21. Sứ mệnh của phương trượng Thích Vĩnh Tín là chăm lo cho sự hồi sinh của ngôi chùa trong bối cảnh của một đất nước Trung Hoa hoàn toàn mới. Và điều đó đã đưa ông tới một nơi mà chưa một phương trượng nào từng đặt chân đến. Đại hội Đảng Cộng sản Nhân dân Toàn quốc tại Bắc Kinh. Phương trượng Thích Vĩnh Tín tham gia với tư cách đại biểu của tỉnh Hà Nam, đại diện cho lợi ích của Thiếu Lâm trong một thế giới quyền lực. Ông ấy giống như một ngôi sao ở đây. Mọi người đều biết đến ông là người dẫn đầu các phong trào. Và người ta đồn đại rằng ông ấy sẽ trở thành một trong những người có tầm ảnh hưởng lớn trong nước. Sức mạnh của sự nổi tiếng, một trí tuệ sáng tạo và sự ủng hộ của chính phủ. Tất cả đã giúp phương trượng Thích Vĩnh Tín khôi phục lại ngôi chùa cổ xưa nổi tiếng của ông. Sidi Labi Chekhov đang muốn xem liệu điệu nhảy của mình có giúp cho đội trình diễn của chùa Thiếu Lâm tiến xa hơn được hay không.
Đồng Đồng và bạn bè vẫn đang tập luyện chăm chỉ để biến ước mơ của mình thành hiện thực. Đó là sự cổ vũ nhiệt liệt từ những khán giả London. Và cả ngôi chùa luôn luôn ủng hộ nhà biên đạo nổi tiếng làm tốt công việc của mình. Đến đây từ tháng 5, tôi được gặp thầy Dương Đào, người hoàn toàn không như những gì tôi đã nghĩ về một hòa thượng. Khi tôi nói với anh ấy rằng một vài hòa thượng và cách họ di chuyển làm tôi nghĩ đến một vài vũ công hip hop mà tôi biết, anh ấy nói rằng nếu anh muốn làm việc với họ theo kiểu hip hop thì hãy cứ làm như thế. CD hy vọng rằng sự kết hợp giữa vũ đạo và võ thuật chưa từng có của anh sẽ thực sự là cây cầu kết nối khán giả phương Tây với những hòa thượng Thiếu Lâm. Nhưng liệu nó có kết nối được với phương trượng Thích Vĩnh Tín không? Nếu ông ấy không thích, buổi trình diễn đầu tiên tại London sẽ chấm dứt trước khi nó được bắt đầu. Hòa thượng Chí Bình với môn Thiết Bố Sam thì theo đuổi nghiệp ngôi sao theo cách truyền thống, nhưng điều đó không khiến hành trình của cậu dễ dàng hơn chút nào. Chí Bình có thể bẻ gãy thanh sắt bằng đầu, nhưng cậu cần nhiều hơn một ngón nghề để lọt vào đội lưu diễn. Một ngôi sao võ thuật phải sử dụng tinh thông tối thiểu một loại vũ khí truyền thống của Thiếu Lâm. Đó là côn, đao hoặc xích. Một sự kết hợp thú vị, trừ việc những vũ khí này không bao giờ được dùng để lấy đi sinh mạng của ai đó. Đạo Phật phản đối bạo lực và việc sát sinh thì hoàn toàn bị nghiêm cấm. Nếu bạn quan sát kỹ đao và xích của Chí Bình, bạn sẽ thấy chúng được làm bằng gỗ, thiết hoặc một loại vật liệu không gây những tổn thương chí mạng nào đó. Vũ khí điển hình của Thiếu Lâm tự là một cây gậy được gọi là trượng. Hàng trăm năm trước, vào triều đại nhà Minh, những tăng nhân dùng chúng để vô hiệu hóa kẻ thù. Vào thời đó, họ phải chiến đấu rất nhiều và luôn luôn được sự cho phép của hoàng đế để chống lại những kẻ thù có ý định cướp bóc Thiếu Lâm tự và triệt tiêu sức mạnh chính trị của chùa. Có thời kỳ, quân số thường trực của chùa lên đến 2.000 hòa thượng. Đó là lý do tại sao những bài tập vũ khí vẫn tồn tại đến ngày nay như một phần biểu diễn trang trọng của một ngôi sao võ thuật, và cũng là một sự tưởng nhớ đến quyết tâm tồn tại mãnh liệt của Thiếu Lâm.
Chưa đầy một tuần nữa, Dương Đào sẽ quyết định ai được lọt vào đội hình A và đi khắp thế giới biểu diễn công phu Thiếu Lâm. Và ai phải trở về với những bài tập căn bản. Hơi thở và sức mạnh phải phối hợp tốt với nhau. Chí Bình và Trịnh Châu được kỳ vọng rất lớn. Nhưng chỉ vài ngày trước thời điểm quan trọng, Trịnh Châu đã gặp phải một vận rủi khá nghiêm trọng. Thưa thầy, chân của con bị thương. Làm sao con lại bị như vậy? Hôm nọ đang chạy bộ con bị trẹo chân. Con có đau lắm không? Có ạ. Chí Bình, đưa La Trịnh Châu đến gặp bác sĩ. Không gì tệ hơn vào đúng thời điểm này. Một câu nói của bác sĩ có thể khiến Trịnh Châu mất cơ hội vào đội biểu diễn và dập tắt giấc mơ của cậu. Cháu bỏ giày ra để chú xem. Cháu đi bộ hay chạy nó cũng đều đau. It hurts when I walk or run. Phương pháp quen thuộc của bác sĩ ở đây là hãy cố chịu đựng và quay lại với công việc tập luyện. Hãy chứng tỏ rằng cậu là một hòa thượng Thiếu Lâm cứng cỏi. Những đứa trẻ ở đây có thể phải chịu đựng rất nhiều, trừ phi chúng bị đau quá nặng. Nhưng mắt cá của Trịnh Châu đúng là bị đau quá nặng. Cậu sẽ phải nghỉ tập luyện ít nhất một tuần. Điều đó có thể làm tiêu tan cơ hội lọt vào đội hình A của cậu và giành một vị trí trong đội lưu diễn năm nay. Bỗng nhiên cả năm trời tập luyện của Trịnh Châu có thể trở nên công cốc. Ngày ra quyết định cũng bắt đầu như mọi ngày khác. Nhưng đối với những tiểu hòa thượng Thiếu Lâm, đó là ngày trọng đại nhất trong cuộc đời họ. Hòa thượng Thiết Bố Sam Chí Bình sẽ phải ăn uống thật đầy đủ để chứng tỏ với thầy Dương Đào rằng cậu đã sẵn sàng để được chọn vào đội hình A. Nhưng Trịnh Châu sẽ cần nhiều hơn là thức ăn để chữa lành vết thương của cậu. Sẽ cần phải có một phép màu để chữa khỏi mắt cá kịp cho cậu có thời gian tập luyện. Trong buổi tập sáng, Trịnh Châu chỉ có thể ngồi xem, trong khi những học viên triển vọng khác luyện tập bài hàng ngày, mà những hòa thượng Thiếu Lâm vẫn tập hàng thế kỷ nay. Bài tập thất tinh trận là cơ hội cuối cùng để gây ấn tượng. Thất tinh trận là bài tập truyền thống hàng ngày, bắt buộc đối với mọi hòa thượng ở đây. Chúng tôi sẽ biểu diễn thất tinh trận vì trông nó khá đẹp mắt.
Vương Lữ đến Hàn Quốc. Ngụy Hiếu Trường đến Úc. Anh ta có nằm trong danh sách này không? Giờ là thời khắc mà các học viên đã bỏ hết công sức tập luyện chờ đợi. Thời khắc sư phụ sẽ công bố ai là người phải trở về với những bài tập căn bản và ai sẽ sớm được sắp xếp hành lý cho cơ hội của cả cuộc đời. Chiều nay, chúng ta sẽ chia các nhóm thành 2 nhóm. Chí Bình đã được chọn vào đội hình A. Cậu sẽ sớm biến ước mơ đi biểu diễn khắp thế giới của mình thành hiện thực, làm cho Thiếu Lâm còn trở nên nổi tiếng hơn nữa. Mắt cá của Trịnh Châu vẫn chưa lành. Và cậu chưa có đủ điều kiện thi. Nhưng sư phụ Dương Đào và Dương Phụ có một nhiệm vụ đặc biệt dành cho cậu. Hướng dẫn cho một học viên mới. Hôm nay cũng là ngày mà sáng kiến đổi mới của Thiếu Lâm đứng trước một thời khắc quyết định. Bài nhảy đông tây kết hợp chưa từng có của Thiếu Lâm có thể đưa những hòa thượng võ thuật theo một con đường táo bạo. Nhưng trước tiên, nó cần được sự chấp thuận chính thức của phương trượng. Và điều đó có nghĩa là một màn trình diễn riêng dành cho phương trượng Thích Vĩnh Tín. Vị trụ trì vừa trở về từ Bắc Kinh và ông được mời đến xem những vũ công biểu diễn. Nếu ông không thích những gì mình được xem, phần còn lại của thế giới sẽ không bao giờ được xem nó. Chỉ còn vài phút nữa lại đến giờ biểu diễn. Và CD có một chút lo lắng. Buổi biểu diễn thực sự quan trọng vì ông ấy mới chỉ được xem qua vài bức ảnh về ý tưởng. Nhưng ông ấy không hề biết mỗi hòa thượng sẽ làm gì, nên tôi rất tò mò xem ông ấy thực sự nghĩ thế nào.
Chỉ với một cử chỉ đơn giản, vị phương trượng thể hiện sự hài lòng với tác phẩm của CD. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Những hoàng thượng này sẽ sớm được tới London cùng với những vũ công chuyên nghiệp. Tất cả nhờ vào một vị phương trượng dám mạo hiểm và tin vào sự thay đổi. Phương trượng Thích Vĩnh Tín đã biến chùa Thiếu Lâm từ một di sản văn hóa trên bờ vực bị diệt vong trở thành một công ty giàu có. Có người nói rằng ông đang phá hủy tính nguyên vẹn về tôn giáo của chùa Thiếu Lâm, nhưng ông sẵn sàng đương đầu với những áp lực. Với ông, chùa Thiếu Lâm chính là sự thay đổi. Tôi tin rằng nếu người thầy đầu tiên của chúng tôi, Bồ Đề Đạt Ma còn sống đến bây giờ, Ngài cũng làm như vậy để thích nghi với xã hội ngày nay. Chỉ khi bạn tôn trọng hiện thực và thích nghi với thời đại, bạn mới có thể tồn tại và phát triển. Hòa thượng Thiết Bố San Chí Bình sẽ sớm được ra nước ngoài và gia nhập cùng với những diễn viên số 1 của Thiếu Lâm. Còn cậu bé Trịnh Châu, chân của cậu đã lành và cuối cùng cậu cũng trở lại tập luyện cùng với bạn bè. Họ tiếp tục nỗ lực cho một vị trí trong đội biểu diễn tương lai. Cháu nghĩ bây giờ cháu chưa được giỏi lắm. Cháu sẽ tập luyện chăm chỉ hơn và trở nên xuất sắc hơn để cháu có thể được đi biểu diễn trên khắp đất nước. Trịnh Châu và những bạn học cùng lớp có thể sẽ không bao giờ trở thành một tăng nhân. Nhưng sau nhiều năm tập luyện và tu dưỡng tại ngôi chùa này, họ sẽ luôn mang một chút gì đó của Thiếu Lâm bên mình. Suốt hơn 1.000 năm, ngôi chùa vẫn là trung tâm tôn giáo nguyên vẹn, trong khi vẫn tồn tại trong một thế giới thay đổi hàng ngày. Ngày nay, người Trung Quốc lại thay đổi, và Thiếu Lâm tự thậm chí còn trở nên thịnh vượng hơn nhờ vào những thay đổi cùng với cả đất nước. Nhưng với những ai yêu quý ngôi chùa cổ kính này và cống hiến cả cuộc đời cho ngôi chùa Thiếu Lâm tự, giới vẫn mãi như những gì mà nó vốn có. Một pháo đài soi sáng và là nơi trú ẩn cho những linh hồn.